chào quý vị. Hôm nay kênh YouTube Trẻ Tự Nhiên tiếp tục giới thiệu chủ đề sức khỏe, điều trị các bệnh thường gặp bằng phương pháp y học cổ truyền kết hợp y học hiện đại. Rất mong quý vị theo dõi và ủng hộ kênh bằng cách nhấn nút đăng ký kênh, like và chia sẻ cho mọi người cùng xem. Cảm ơn quý vị nhiều. Sau đây mời quý vị tiếp tục xem video. Xin chào. Xin chào các bạn. Hôm nay Trẻ Tự Nhiên xin giới thiệu với các bạn một bộ tài liệu hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bệnh theo y học cổ truyền kết hợp y học cổ truyền với y học hiện đại theo quyết định số 5013 quyết định Bộ Y tế ngày 01 tháng 12 năm 2020 của Bộ Y tế. Trong video này xin giới thiệu với các bạn bệnh suy dinh dưỡng thể Marmot hay còn gọi là cam tích. Suy dinh dưỡng thể Marmot cam tích. Theo y học hiện đại, suy dinh dưỡng là tình trạng bệnh lý mà cơ thể không nhận đủ năng lượng và đạm theo nhu cầu do cung cấp thiếu hoặc do bệnh lý gây tình trạng trẻ bị giảm cân, gầy mòn, lâu dài dẫn đến chậm phát triển về thể chất và tinh thần. Nguyên nhân: thiếu kiến thức về dinh dưỡng, trẻ không được bú sữa mẹ hoặc bú sữa mẹ quá ít trong vòng 6 tháng đầu, cho ăn dặm không đúng cách, kiêng khem quá mức khi trẻ bị bệnh, nhiễm trùng, nhiễm khuẩn do hô hấp, tiêu hóa, tai mũi họng, ký sinh trùng đường ruột như sởi, lỵ, tiêu chảy, viêm phổi, nhiễm dung sáng, nhiễm khuẩn làm suy dinh dưỡng nặng hơn và suy dinh dưỡng làm tăng tính cảm thụ với nhiễm khuẩn. Các yếu tố thuận lợi: đẻ non, suy dinh dưỡng, bào thai, dị tật bẩm sinh, sức mâu, hở hàm ếch, tim bẩm sinh, bệnh di truyền, đau, điều kiện kinh tế xã hội, môi trường, tập quán dinh dưỡng, ô nhiễm môi trường, dịch y tế. Tiêu chuẩn chẩn đoán và phân loại suy dinh dưỡng: trẻ có một trong hai điều kiện về nhân trắc, chu vi vòng cánh tay hoặc cân nặng theo chiều cao thấp hơn so với ngưỡng được chẩn đoán suy dinh dưỡng. Trẻ suy dinh dưỡng thể vừa có các biểu hiện sau: chỉ tiêu nhân trắc, chu vi vòng cánh tay từ lớn hơn 115mm đến 125mm. Tiêu chuẩn chẩn đoán dựa vào mua chỉ áp dụng cho trẻ từ 6 đến 59 tháng tuổi hoặc cân nặng theo chiều cao, chiều già từ lớn hơn 3SD đến 2SD. Quy ước 1SD là 10% cân nặng chuẩn. Các triệu chứng lâm sàng thường kín đáo, dễ bỏ sót. Trẻ suy dinh dưỡng nặng có các biểu hiện sau: các chỉ tiêu nhân trắc, chu vi vòng cánh tay mết nhỏ hơn 100mm hoặc cân nặng theo chiều cao, CNCC nhỏ hơn -3SD. Các triệu chứng lâm sàng: trẻ mất hết mỡ dưới da mặt, mông, chi, trẻ gầy, đẹt, mắt hốc hác, mắt trũng, da khô, nhăn nheo. Ngoài ra trẻ có các triệu chứng thiếu vitamin A, khô mắt, sợ ánh sáng, quáng gà, vitamin D, cọ xương, vitamin B1, B12, vitamin K. Theo y học cổ truyền, suy dinh dưỡng được chứng gọi là chứng cam tích. Cam tích hay còn gọi là cam chứng là chứng bệnh ở trẻ nhỏ do nuôi dưỡng không đầy đủ hoặc mắc bệnh lâu ngày, làm tổn thương tỵ vị, khí dịch bị hao tổn, không thể nuôi dưỡng được tạng phủ, kinh mạch, căn cốt, cơ phu. Chủ chứng là trẻ gầy yếu, cơ nhục teo nhẽo, bụng ỏng, đít teo, sắc mặt nhợt, lông tóc khô gãy,
tinh thần uể oải hoặc phiền nhiễu, ăn uống kém, đại tiện bất thường. Với chứng này, liên hệ với y học hiện đại. Cam tích tương đương với suy dinh dưỡng độ 3 của y học hiện đại. Trên lâm sàng, chứng cam tích thường gặp dẫn tới âm kiệt, dương thoát, nguy hiểm đến tính mạng. Nguyên nhân và cơ chế sinh bệnh theo y học cổ truyền. Có nhiều nguyên nhân gây ra cam tích, thường do nuôi dưỡng, ăn uống không đúng, không đủ. Các bệnh khác ảnh hưởng hoặc tiên thiên bất túc. Vị trí bị bệnh chủ yếu ở tỳ vị nhưng có liên quan tới ngũ tạng. Nuôi dưỡng không đúng là nguyên nhân chính. Ăn uống không điều độ, no đói thất thường, mẹ cho ăn xa cách, ăn quá nhiều đồ ngọt béo, các chất béo, sống lạnh làm cho thực tích là ở bên trong, tích lâu ngày thành cam, không có sữa, ăn không đủ chất dinh dưỡng như trẻ khi sinh thiếu sữa, sớm ra sữa, ăn kém làm cho dinh dưỡng thiếu, nguồn sinh hóa của tỳ vị thiếu, không đủ nuôi dưỡng toàn thân, lâu ngày thành cam tích, bệnh tật lâu ngày. Trong quá trình phát triển của trẻ có thể mắc khái thấu, nôn mửa, tả lì, kinh phong, sốt do thời dịch, làm cho tăng dịch, tổn thương tỳ vị, hư suy, sinh hóa không đủ, âm dịch, tiêu thoát, hư quả nội tích, khí huyết thiếu mà thành cam tích. Bẩm tổ bất túc. Do đẻ sớm, song thai, khi mang thai dùng thuốc làm tổn thương thai nhi, làm cho thận khí tiên thiên suy nhược, thai nhi phát triển không tốt. Sau khi sinh ra, tỳ vị không khỏe, thu nạp thủy cấp, tinh hoa không đủ mà thành chứng cam tích. Nguyên nhân gây ra bệnh tuy không giống nhau nhưng đều gây bệnh tại tỳ vị, làm cho tỳ vị thương tổn, tăng dịch tiêu vong. Tỳ và vị có quan hệ biểu lý. Vị chủ thu nạp thủy cấp, tỳ chủ vận hóa chất tinh vi, sinh ra khí huyết nuôi dưỡng toàn thân. Tỳ vị hư suy, khí huyết sinh hóa không đủ. Trên lâm sàng biểu hiện mặt sắc vàng, cơ teo dẻo, lông tóc khô, ăn uống thất thường, đại tiện bất rối loạn. Bệnh có mức nặng nhẹ, tính hư thực khác nhau. Khởi đầu do nuôi dưỡng không tốt, làm cho tỳ vị vận hóa không được, gọi là cam khí. Tỳ vị hư suy, kim có trung tích, thực trệ, làm tổn thương nguyên khí, hư trung hiệp thực, gọi là cam tích. Tỳ vị âm khí tổn thương, nguyên khí suy kiệt, xuất hiện người gầy khô, gọi là can cam. Các thể lâm sàng và điều trị. Với mỗi thể lâm sàng tùy từng tình trạng bệnh lý của người bệnh, thầy thuốc kê đơn, bài thuốc cổ phương, bài thuốc pháp đấu pháp lập phương, bài thuốc nghiệm phương để gia giảm thành phần. Phối lượng các vị thuốc cổ truyền và kê đơn các thành phần thuốc cổ truyền, thuốc dược liệu cho phù hợp chẩn đoán. Cam khí tỳ hư, triệu chứng người gầy gò, sắc mặt vàng ải, kém tươi nhuận, lông tóc thưa, ăn uống ít hoặc ăn nhiều dễ đóa, tinh thần mệt mỏi, dễ tức giận, đại tiện nát hoặc bí, chắc lưỡi nhợt, rêu mỏng trán và vàng nhạt, mạch tế hoặc chỉ vàng nhợt. Chẩn đoán bất cương, lý hư, chẩn đoán tận phủ, tỳ hư, chẩn đoán nguyên nhân, bất nội ngoại nhân. Pháp qua tỳ kiện vạn, phương điều trị bằng thuốc. Cổ phương: sâm linh bạch ruột tán, đẳng sâm 12g, hoài sơn 12g, bạch linh 8g, liên nhục 12g, bạch ruột 12g, bạch biển đầu 8g, sa nhân 4g, cam thảo 4g, cắt cánh 4g, trần bì 4g, ý dị 8g. Sát uống ngày 1 thân, chia 2 lần. Đấu pháp lập phương: lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Bạch ruột 12g, ý dị 10g, bạch linh 12g, sa nhân 4g, hoài sơn 12g, mạch nha 12g, liên nhục 12g, cam thảo 6g, bạch biển đậu 12g. Sát uống ngày 1 thân, chia 2 lần. Nghiệm phương: tư sinh kiện tỳ, hoàng gia giảm. Đảng sâm 100g, bạch ruột 100g, liên nhục 100g, bạch linh 100g,
bạch biển đậu 80g, trạch tả 80g, sa nhân 40g, mạch nha 60g, hoài sơn 100g, quát phương 60g, ý vị 120g, sơn tra 40g. Tán bột hoàng viên uống 10 đến 20g trên ngày, chia 2 lần sáng chiều. Có thể dùng dạng thuốc thang, xét uống 1 ngày 1 thang với liều thích hợp theo chỉ định của bác sĩ điều trị. Gia giảm nếu người bệnh bụng chướng nhiều, ở hơi, không muốn ăn, rêu lưỡi dài bản nên bỏ đảng sâm. Bạch ruột hoài sơn, da kê nội kim 12g để tiêu tích. Đại tiện đáp, da bầu khương 4g để ôn vặn tỳ dương. Đại tiện táo, da thảo quyết minh 6g, lai phục tự 8g để nhuận tràm thông tiện. Ăn nhiều máu đó dễ cáo giận, đêm ngủ không yên giấc. Da hoàng liên 6g, câu đàn 6g để thanh quả trừ phiền. Điều trị không dùng thuốc. Châm có thể dùng hào châm, huyệt toàn thân, chủ huyệt, tứ phùng, châm 1 tuần trên 1 lần. Trên một bàn kim tam lan nặn ra ít dịch vàng để kích thích tiêu hóa. Nếu không ra dịch, chuyển châm bổ túc tâm lý để kiện tỳ ích khí, phấu huyệt. Châm bổ trung quản, thiên khu để bổ tỳ vị. Liệu trình châm 15 đến 30 phút trên 1 lần cho 1 ngày, 3 đến 4 lần trên 1 đợt. Châm 3 đến 4 đợt liên tục. Nếu trẻ không hợp tác, có thể sử dụng thủ thuật châm rút kim ngay hoặc bấm huyệt thay thế. Cứu các huyệt. Trung quan, tỳ du, thần huyết, bị du, thiên khu, đại trùng du, tam ăn giao, túc tâm lý. Liệu trình cứu 15 phút trên 1 lần, 1 đến 2 lần trong 1 ngày. Một liệu trình từ 10 đến 15 ngày, có thể tiến hành 2 đến 3 liệu trình liên tục. Nhĩ châm vùng dạ dày để kích thích tiêu hóa, xoa bóp béo da dọc cột sống lưng để cải thiện tuần hoàn, tăng cường lưu thông khí huyết, kích thích tiêu hóa. Làm hàng ngày, mỗi ngày 20 phút, 1 đến 2 lần. Thủ thuật véo dọc cột sống lưng, tác dụng tác động đến mạch đốc, tăng cường lưu thông khí huyết, kích thích tiêu hóa và bổ thận. Cách làm: trẻ nằm sấp trên đùi người, làm véo da dọc cột sống lưng, từ cột sống trên cùng đến đốt sống cổ. Số 7. Véo thành 3 đường, 1 đường chính giữa cột sống, 2 đường còn lại cách hai bên giữa 1 đến 1,5 cm. Mỗi đường véo từ 3 đến 4 lần. Sau khi làm, da vùng cột sống ẩn hồng lên và đạt yêu cầu làm cho trẻ 1 lần trên 1 ngày. Sau bữa ăn, tốt nhất là vào buổi tối trước khi đi ngủ. Cam tích triệu chứng: người gầy, bụng trứng to, nổi gân xanh, sắc mặt vàng tấu, lông tóc thưa, tinh thần hay phiền não, dễ kích động, ngủ không yên hoặc có các hành động khác thường, ăn uống ít hoặc nhiều đại tiện, chắc lưỡi nhợt, rêu, mỏng bẩn, mạch tế sát, chẩn đoán bất cương, lý hư, trung hiệp thực, chẩn đoán tạng phủ, tỳ hư, tích trệ, chẩn đoán nguyên nhân bất nội ngoại nhân. Về pháp tiêu tích lý tỳ, phương điều trị bằng thuốc: cổ phương, phi nhi hoàng gia giảm, hoàng liên 40g, binh lan 32g, mạch nha 20g, mộc hương 20g, thần khúc 40g, sử quân tử 20g, đẳng sâm 40g, cam thảo 20g, bạch linh 32g, bạch ruột 32g, sơn tra 16g, tán mịn, hoàng vớ, mặt lợn tươi mỗi viên 3g. Uống lúc đó 1 viên 2 lần trên ngày. Trẻ em dưới 3 tuổi giảm liều cho thích hợp, dưới 1 tuổi không dùng. Có thể dùng dạng thuốc thang sát, ngày uống 1 thang với liều lượng thích hợp theo chỉ định của bác sĩ điều trị. Gia giảm nếu người bệnh bụng trứng đau, nhiều da mộc hương 4g, trần bì 4g, phiền nhiễu không yên thêm chi tử 6g, liên tâm 4g, đại tiện táo kết thêm hoa nhân 10g, khát nước uống nhiều, mau đóa, da thạch học 8g, thiên hoa phấn
12g, bụng can cứng, thể trạng thật, da lai phục tử 12g, buồn nôn, da trúc nhự 6g, bán hạ chế 4g, có tiết tả, da hòa sơn 8g, bạch biển đậu 12g để kiện tỳ ích khí, đại tiện phân sống, da bầu khương 2g, thảo quả 4g, chất lưỡi đỏ ít rêu, miệng khớp, bảo hoàng liên, da sinh địa 6g, mạch môn 12g, thạch học 6g. Đấu pháp lập phương lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm pháp điều trị. Điều trị không dùng thuốc giống như thể câm khí, can câm, khí huyết hư, triệu chứng người tiêu gầy, vẻ mặt cụ già, da khô, cơ teo, da bọc xương, tinh thần mệt mỏi, mắt mờ và có màn tiếng khóc nhỏ yếu, lông tóc khô, bụng lõm, làm thuyền, ngửi không muốn ăn, đại tiện nát, quạt phân khuôn bé, có lúc hạ thân nhiệt, miệng khô, chất lưỡi hầm, rêu lưỡi mỏng, mạch trầm tế, chẩn đoán bất cương, lý hư, chẩn đoán tận phủ, khí huyết hư, chẩn đoán nguyên nhân, bắt nội ngoại nhân. Pháp bổ huyết khí, điều trị bằng thuốc cổ phương, bắc trăng, thân da giảm, đẳng sâm 16g, hoàng kỳ 16g, phục linh 8g, cam tảo 6g, đương quy 8g, bạch tuộc 8g, trần bì 6g, bạch biển đậu 12g, bạch trục 12g, thục địa 12g, xuyên không 6g, sa nhân 4g. Da giảm nếu người bệnh có chân tay lạnh, đại tiện nát, bỏ thục địa, đương quy, thêm nhục quế 2g, bầu khương 2g. Đêm ngủ không yên, thêm ngũ vị tử 6g, dạ dao đàn 12g, mạc tấu, chất lưỡi nhạt, bỏ bạch thược, da bầu khương 2g, chất lưỡi đỏ khô, rêu lưỡi sáng, da ô mai 4g, thạch học 6g, nghiệm phương, bột cam cáp, bột cáp 10 phần, bột chuối 14 phần, làm đỏ trứng gà 2 phần. Cách chế: bột cáp chế bằng con cáp sống to, da đen hoặc vàng đều dùng được. Trong dân gian thường dùng loại bột cáp mắt đỏ, chặt bỏ đầu phía dưới hay u ở đầu, rồi lọc bỏ da và phủ tạng, nhất là trứng cáp, rửa thật sạch, tránh dính nhựa cáp, rồi cho vào chảo. Rang cáp cho khô giòn rồi tán bột, làm đỏ trứng gà hấp chín, sấy khô tán bột, chuối bỏ vỏ, xẻ dọc sấy cho vừa dẻo nhuyễn, cả ba thứ trộn đều làm viên 4g trên một viên, ngày uống 2 lần, mỗi lần 2 viên, dùng liền trong 2 đến 3 tháng. Điều trị không dùng thuốc châm, không dùng châm vì kém hiệu quả. So bóp véo da dọc cột sống lưng để cải thiện tuần hoàn, tăng cường lưu thông khí huyết, kích thích tiêu hóa và làm hàng ngày 20 phút trên một lần, 1 đến 2 lần trên ngày. Kết hợp điều trị với theo y học hiện đại. Nguyên tắc điều trị: những trường hợp suy dinh dưỡng nặng có biến chứng nên chuyển đến y học hiện đại để điều trị. Điều trị bằng thuốc, phòng và phát hiện sớm các bệnh nhiễm trùng, tình trạng hạ đường huyết, hạ thân nhiệt, rối loạn nước, điện giải nếu có để điều trị kịp thời, kháng sinh, bù dịch, điện giải đường. Phát hiện tình trạng thiếu các vi chất dinh dưỡng để bổ sung vitamin A, vitamin D, B1, C, B6, B12, sắt, canxi, axit folic, kẽm, đa vị chất. Dùng các chế phẩm dinh dưỡng thích hợp trong trường hợp trẻ bị bệnh cụ thể. Điều trị không dùng thuốc, điều chỉnh chế độ ăn, xây dựng chế độ ăn cân đối theo các buôn thức ăn. Nếu trẻ còn bú mẹ, khuyên bà mẹ tiếp tục cho trẻ bú và kéo dài từ 18 đến 24 tháng hoặc lâu hơn, theo dõi cân nặng và có tư vấn kịp thời. Phòng bệnh chăm sóc thai từ trong bụng mẹ. Bà mẹ có thai phải có chế độ dinh dưỡng tốt, đảm bảo tăng chiều. Nôn nhiều, ăn kém có thể ăn các món ăn dược thiện sau đây. Bài 1. Trứng gà chưng lá ngải. Trứng gà 1 đến 2 quả luộc, lá ngải tươi 50g, luộc chín thêm nước hành, gừng, gia vị vừa đủ, chưng ăn tuần vài lần.
Bài 2. Chà hạt sang 50g, nấm mèo 20g, trần bì 10g, mía cây 2 đến 4 lóng, hầm, quạt sát uống. Khám thai định kỳ ít nhất 3 lần trước khi sinh. Mọi thứ thuốc đều uống trong thai kỳ phải có chỉ định của thầy thuốc. Giáo dục dinh dưỡng, cho bú sớm ngay sau sinh. Nuôi con bằng sữa mẹ, cho con bú hoàn toàn trong 6 tháng đầu, cần cho bú kéo dài 18 đến 24 tháng. Ăn bổ sung hợp lý theo ổ buông thức ăn giảm, cần nấu chín kỹ, dự phòng các bệnh nhiễm trùng, tiêm chủng đầy đủ theo lịch. Phát hiện và điều trị sớm các bệnh nhiễm trùng tiêu chảy, nhiễm trùng hô hấp cấp tính, dung sán, theo dõi cân nặng nhằm phát hiện sớm các suy dinh dưỡng. Trẻ dưới 1 tuổi mỗi tháng cân 1 lần, trẻ từ 2 đến 5 tuổi từ 2 đến 3 tháng cân 1 lần. Nếu cân nặng không tăng hoặc giảm là báo hiệu suy dinh dưỡng và phải sinh đẻ có kế hoạch. Video tiếp theo xin giới thiệu cách chữa bệnh viêm dạ dày và tá tràng, hay còn gọi là vị quản thống. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, xin hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Trẻ Tự Nhiên xin chân thành cảm ơn.